Tin đồn đã gieo rắc nỗi sợ hãi nhanh hơn cả bệnh tật. Với vaccine COVID-19, lời đồn ấy nói về những hậu quả bí ẩn sau nhiều tháng, nhiều năm, dù chưa có bằng chứng khoa học nào xác nhận. Hơn một thế kỷ trước, Louis Pasteur cũng từng đối diện hoài nghi y hệt khi ông thử nghiệm vaccine dại năm 1885. Người ta bảo ông đang tiêm bệnh vào người, một nỗi sợ giống hệt tin đồn ngày nay. Trong tập này tôi dẫn bạn qua dữ liệu từ CDC, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ, WHO, Tổ chức Y tế Thế giới, EMA, Cơ quan Quản lý Dược phẩm châu Âu, và cả nghiên cứu đăng trên JAMA cùng Natural Medicine, hai tạp chí y học uy tín bậc nhất, để thấy rõ dữ liệu hiện có, ai dễ mắc, khi nào thường xảy ra và nguy cơ cụ thể là bao nhiêu. Sau mũi tiêm, có người bị trái tim như một quả bom hẹn giờ. CDC theo dõi hàng triệu người và ghi nhận rằng nếu biến cố tim xảy ra, nó thường xuất hiện rất sớm, trong 7 ngày đầu, chủ yếu sau liều thứ 2 của vaccine mRNA. Đó là khung thời gian ngắn ngủi mà các hệ thống giám sát đều nhìn thấy. Qua được 7 ngày này mà tim vẫn yên ổn, nỗi lo về một nguy cơ âm ỉ kéo dài hầu như không còn cơ sở. mRNA là công nghệ mới, nó mang bản hướng dẫn tạm thời để cơ thể tự tạo ra một mảnh protein vô hại. Nhờ đó hệ miễn dịch học cách nhận diện virus. Trong số ít trường hợp, phản ứng miễn dịch lại gây nên viêm cơ tim hoặc viêm màng ngoài tim, tức là cơ tim hoặc lớp màng bao quanh tim bị viêm, khiến người bệnh thấy đau ngực, khó thở, tim đập loạn nhịp. WHO và EMA đều thừa nhận có mối liên hệ giữa vaccine mRNA và viêm cơ tim, nhưng hiếm. Dữ liệu JAMA 2021 cho thấy cứ sau 1 triệu liều thứ 2 vaccine mRNA, ghi nhận ở nam giới bị viêm cơ tim như sau: nhóm 16-17 tuổi khoảng 105 ca, nhóm 12-15 tuổi hơn 70 ca, nhóm 18-24 tuổi từ 52 đến 56 ca. Với người trên 30, nguy cơ rơi xuống cực thấp, chỉ vài ca trên 1 triệu, mức khó thấy trên biểu đồ. Vì thế, hình ảnh bom hẹn giờ chỉ lóe sáng trong khung ngắn ngủi, và để công bằng, ta cần so với nguy cơ thật sự từ Covid. Phòng cấp cứu bật sáng, thiếu niên ôm ngực thở dốc. Bác sĩ lao đến, màn hình điện tâm đồ nhảy loạn, tiếng máy bíp vang dồn dập, đèn báo đỏ nhấp nháy trên tường. Một y tá kéo xe xúc tim tới, dán miếng điện cực lên ngực cậu bé. Ống oxy được đặt vội, rồi cậu được chuyển đi chụp cộng hưởng từ để tìm nguyên nhân. Trong khi người nhà run rẩy ngoài hành lang, tôi nhớ khoảng khắc ấy như hồi chuông báo động chát chúa, rồi dần tắt, để lại dư âm rằng nỗi sợ này là có thật, nhưng không kéo dài mãi. CDC ghi nhận rằng hầu hết ca viêm cơ tim sau tiêm bắt đầu bằng những triệu chứng rất giống cảnh bạn vừa nhìn thấy: đau ngực, khó thở, nhịp tim loạn nhịp, khiến người bệnh phải nhập viện ngay. Các bác sĩ thường chỉ định nghỉ ngơi, theo dõi bằng điện tâm đồ kết hợp thuốc kháng viêm. Trong nhiều ca, bệnh nhân được chụp cộng hưởng từ tim để tìm nguyên nhân chính xác hơn. EMA, Cơ quan Quản lý Dược phẩm châu Âu, báo cáo rằng phần lớn các bệnh ở thanh thiếu niên đều nhẹ, hồi phục trong vòng 1 tuần, không để lại di chứng lâu dài. Ngược lại, nhiễm Covid lại có thể gây biến chứng tim nặng nề hơn, kể cả suy tim hoặc rối loạn nhịp tim kéo dài, với nguy cơ cao gấp nhiều lần so với tiêm chủng. Thế nhưng, giữa thực tế lâm sàng và tin đồn có một khoảng cách rất lớn. Nếu hầu hết ca viêm cơ tim đều qua khỏi, vì sao nỗi sợ vẫn dai dẳng? Tôi nhớ có phụ huynh nói rằng chỉ cần thấy một thiếu niên sau mũi tiêm thứ 2 phải nhập viện vì viêm cơ tim là đã đủ khiến họ mất ngủ. Nhưng ý kiến khác lại nhấn mạnh CDC, WHO và EMA đều đồng thuận rằng nguy cơ này hiếm gặp. Vậy rốt cuộc, đây là một hồi chuông cảnh báo cần khắc ghi, hay chỉ là một nỗi lo bị thổi phồng vượt xa thực tế? Trước Covid-19, chuyện một thiếu niên bị viêm cơ tim là hiếm đến mức bác sĩ phải lật sổ tay mới tìm được ca tương tự. Thống kê khi ấy cũng nói rõ chỉ khoảng 1 đến 10 ca trên mỗi 100.000 người mỗi năm, thường do nhiễm virus khác hoặc do nguyên nhân mơ hồ. Rồi đến khi tiêm chủng hàng triệu liều, dữ liệu dồn về các trung tâm. CDC, WHO và EMA đều đồng ý rằng biến cố viêm cơ tim là có thật, nhưng không đủ để đảo ngược cán cân lợi ích của vaccine.
Nghĩ mà xem, chỉ một ca cấp cứu tại trường học đủ để lan khắp mạng xã hội trong vài giờ, át cả con số hàng triệu ca cấp cứu bình thường. Và từ khoảng khắc lệch ấy, âm vang vẫn còn treo lơ lửng. Nguy cơ viêm cơ tim hiếm thật, nhưng chẳng ai dám coi thường. Cảnh cấp cứu, màn hình điện tâm đồ nhảy loạn cứ lặp đi lặp lại trong tâm trí tôi. Thử nghĩ xem, chỉ nhìn một cái đơn lẻ thì lo lắng dâng tràn, nhưng nhìn cả dữ liệu, mọi thứ lại cân bằng hơn nhiều. Mỗi khi có một ca viêm cơ tim ở người trẻ, thông tin lập tức bùng lên, lan nhanh hơn cả cơn gió. Và đây mới chỉ là lát cắt đầu tiên. Chúng ta sẽ còn nghe những câu chuyện này vào các tối thứ ba, thứ năm và thứ bảy.